Jason xuất hiện. Trời đang gọi là quá đó. Kính thưa ông bà, cô chú và anh chị em, kính thưa quý vị và các bạn. Trước khi bước vào phần đặc biệt nhất của buổi tối, MC Hà Việt Thắng xin phép được nói đôi lời. Hôm nay là ngày 8 tháng 3, một ngày mà cả thế giới dành để tôn vinh những người phụ nữ. Đây là dịp chúng ta tri ân những người mẹ, người bà, người chị, người cô, những người đã hy sinh thầm lặng, yêu thương và che chở cho gia đình và tất cả. Nhưng đối với con, ngày 8 tháng 3 còn mang một ý nghĩa khác. Đó là ngày con được sinh ra đời. Hôm nay con chính thức bước sang tuổi 20, đánh dấu một cột mốc quan trọng trong cuộc đời. Đây không chỉ là sự trưởng thành về tuổi tác, mà còn là lúc để con nhìn lại những gì đã trải qua, biết ơn những người đã đồng hành và chuẩn bị cho hành trình phía trước. Đêm nay, buổi tiệc của chúng ta đã dần đi đến những khoảng khắc cuối cùng. Con xin chân thành cảm ơn mọi người một lần nữa vì đã chấp nhận lời mời tham gia sinh nhật của con ngày hôm nay. Những khoảnh khắc vui vẻ bên bạn bè, những câu chuyện thân tình, những tiếng cười rộn rã, tất cả đã làm nên một ngày không thể nào quên. Nhưng như mọi thứ khác trên cuộc đời này, cái gì rồi cũng sẽ đến lúc phải khép lại. Nhưng mọi người đừng buồn. Mọi người đừng buồn. Vì con sẽ khép lại buổi tiệc ngày hôm nay theo một cách huy hoàng và rực rỡ nhất. Bằng ánh sáng và âm nhạc, con sẽ thắp sáng nền trời đen của thành phố Long Xuyên tối hôm nay bằng những đường nét ý nghĩa của từng chùm pháo hoa. Vâng, thưa quý vị và các bạn, xung quanh con lúc này chính là những ống pháo hoa kích hoạt bằng điện, được con cẩn thận đấu nối từng dây kích. Chỉ cần một hiệu lệnh từ bàn điều khiển, vi mạch Arduino đã được lập trình sẵn sẽ truyền đến hiệu điện, kích hoạt từng quả pháo đúng theo nhịp điệu của bài nhạc Dòng sông đang nước xanh, sáng tác bởi nhạc sĩ người Áo Johann Strauss. Với tổng chi phí đầu tư hơn 3.270.000, chọn đĩa pháo bao gồm 40 ống phun nước bạc, 3 dàn phun viên, mỗi dàn có 25 ống phóng, được sản xuất bởi nhà máy Z121 cùng tổng cục Công nghiệp Quốc phòng Việt Nam, phù hợp với pháp luật và tiêu chuẩn an toàn. Trước khi tiến hành đốt pháo, xin phép cho con phổ biến vài quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy. Thứ nhất, xin hãy giữ khoảng cách an toàn. Khu vực bắn pháo hoa đã được bố trí cẩn thận theo quy chuẩn, vì vậy mọi người vui lòng không tiến lại gần khu vực này. Tốt nhất là đứng yên tại chỗ và tận hưởng. Xin đừng thử làm nhân vật chính trong một bản phim Châu Tinh Truyện. Thứ hai, về lối thoát hiểm. Trong trường hợp cần rời khỏi khu vực một cách nhanh chóng, xin lưu ý rằng lối thoát duy nhất chính là cổng trước, nơi mọi người đã đi vào và cũng là nơi nhất có thể đi ra. Vì vậy, nếu có trường hợp khẩn cấp xảy ra, xin hãy di chuyển một cách bình tĩnh, trật tự. Thứ ba, về phương án chữa cháy. Trong trường hợp phát sinh sự cố liên quan đến cháy nổ, ban tổ chức đã có bố trí thiết bị chữa cháy đã sẵn sàng cho ứng phó kịp thời. Và đó chính là vòi nước rửa tay nằm bên phải quý khán giả tại đây. Tuy kích thước của phần hơi khiêm tốn, nhưng con xin cam đoan rằng nó hoàn toàn có thể phun nước liên tục với hiệu suất đủ để làm ướt một diện tích nhỏ trong thời gian hợp lý. Và với tất cả những quy định an toàn của biến sau, nếu có bất kỳ sự cố nào xảy ra, quý khách vui lòng tự xử lý. Và ngay lúc này, MC Hà Việt Thắng xin được phép quay về phòng điều khiển. Nhạc hả? Bắt đầu kêu bà hả? Dợp kìa. Im nha. Bây giờ dùng thanh nha.
vô lại. Tới cái dàn trên nữa. Bạn dàn trên. Còn dàn trên nữa. Còn dàn trên nữa. Và thế là màn trình diễn pháo hoa đã chính thức kết thúc, đồng thời cũng đánh dấu thời điểm khép lại của buổi tiệc sinh nhật hôm nay. Xin phép được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến ekip thực hiện chương trình này. Đạo diễn anh Hà Việt Thắng, biên kịch anh Hà Việt Thắng, MC dẫn chương trình anh Hà Việt Thắng, chỉ đạo nghệ thuật anh Hà Việt Thắng, kỹ sư lập trình Arduino anh Hà Việt Thắng, kỹ thuật ánh sáng và âm thanh anh Hà Việt Thắng, điều phối an toàn anh Hà Việt Thắng và nhà tài trợ chương trình này phụ huynh anh Hà Việt Thắng. Một lần nữa, con xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các ông bà, cô chú và anh chị em đã dành thời gian quý báu đến chung vui cùng con ngày hôm nay. Kính chúc mọi người luôn dồi dào sức khỏe, tràn đầy niềm vui, hạnh phúc viên mãn và sẽ luôn gặp thật nhiều may mắn, bình an trong cuộc sống. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Bây giờ các chị em